Après un sommet de l'Organisation internationale de la francophonie au cours duquel vous avez démontré l'engagement du Vietnam. Ça fonctionne? Vous avez bien l'interprétation? C'est aussi l'héritage d'une histoire dont nous sommes parvenus à surmonter les moments les plus douloureux. Je le dis avec beaucoup de gratitude car vous nous avez tendu la main en invitant aux commémorations du 70e anniversaire de Dien Bien Phu en mai dernier, le ministre des Armées, ainsi que plusieurs anciens combattants qui ont mené pour la France une guerre méconnue. Et je vous remercie, et à travers vous, le peuple vietnamien, pour cette volonté de ne rien oublier de notre passé commun, ce courage de réconcilier les mémoires et cette détermination à se tourner vers l'avenir. Cet avenir, nous allons le construire ensemble avec l'ambition de contribuer à la prospérité de nos deux pays, à la paix et la sécurité internationale, en s'appuyant notamment sur la communauté vietnamienne en France et la communauté française au Vietnam. Ces objectifs vont être portés dans le cadre d'un partenariat stratégique et global dont nous venons d'endosser la feuille de route. Sans revenir sur l'ensemble des projets, je souhaiterais mettre en lumière trois piliers. D'abord, au moment où les crises internationales provoquent ou accélèrent la fragmentation du monde, nos deux pays suivent la même boussole, le droit international. Cette approche vaut pour toutes les géographies, au Moyen-Orient, en Ukraine, où la Russie mène une guerre d'agression, comme en mer de Chine méridionale. Dans ce contexte, il est d'autant plus nécessaire de porter des initiatives qui nous permettent de nous redonner collectivement des objectifs convergents. Je salue à ce titre le plein soutien du Vietnam au pacte de Paris pour les peuples de la planète, qui vise à dépasser la fausse contradiction consistant à opposer lutte contre le changement climatique et réduction contre la pauvreté. Le Vietnam est à lui seul en train de démontrer au reste du monde que la transition énergétique est un facteur d'accélération du développement. Plusieurs pays, en particulier du G7 et le Vietnam, ont en effet conclu un partenariat sur une transition énergétique juste qui prend forme. D'ici la fin de l'année, l'Agence française de développement lancera le premier projet avec Électricité du Vietnam dans le but de moderniser notre réseau électrique. Tích cực của trách nhiệm, chúng tôi chia sẻ một bộ những nội dung trong tuyên bố chung của hội nghị với các giá trị về hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững. Thưa các quý vị, sau hơn nửa thế kỷ chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao và thập kỷ thiết lập quan hệ đối tác chiến lược, quan hệ Việt Nam và Pháp đã có những bước phát triển quan trọng trên tất cả các lĩnh vực. Pháp luôn luôn có một vị trí quan trọng trong chính sách đối ngoại của Việt Nam và có một vai trò và vị thế trong cộng đồng pháp lý của trên thế giới. Trước những sự phát triển sâu rộng của quan hệ Việt Nam và Pháp cũng như để phù hợp với bối cảnh mới hiện nay của quốc tế và khu vực, hơn lúc nào hết, tôi thấy là quan hệ Việt Nam và Pháp cần phải nâng cao lên cái tầm cao mới. Vấn đề này bàn với tổng thống Việt Nam chiều nay sau này cũng cần nâng cấp được quan hệ mới, khuôn khổ mới các Việt Nam và Pháp thì chắc là Việt Nam Pháp là quốc gia trong liên minh châu Âu đầu tiên mới hoàn thiện với Việt Nam. Làm ứng pháp thì có câu là khi muốn ta có thể thì ta cần phải làm. Với ý chí và quyết tâm nhằm đưa quan hệ hai nước ngày càng đi vào chiều sâu thiết thực, tôi mong muốn cái cuộc hội đàm sắp tới giữa tôi với ngài tổng thống, chúng ta sẽ trao đổi cụ thể về những định hướng và giải pháp chiến lược trên 5 nhóm các
cái lĩnh vực nhằm nâng cấp quan hệ Việt Nam Pháp lên cái mức độ quan hệ mới chúng tôi sẽ làm. Thứ nhất là làm sâu sắc hơn cái hợp tác chính trị trên bình diện song phương và đa phương trước những cái thách thức quốc tế mới. Deuxième acteur.